Cần Thơ với vẻ đẹp hữu tình và những kỷ niệm ngọt ngào là nguồn cảm hứng cho nhiều bài thơ nổi tiếng. Một trong số đó là bài thơ Cần Thơ Cần Thơ gạo trắng nước trong, ai đi đến đó lòng không muốn về. Câu thơ này không chỉ thể hiện sự gắn bó của người dân với vùng đất này mà còn phản ánh vẻ đẹp của cảnh vật và con người nơi đây. Sông nước hữu tình Cần Thơ. Ngoài ra, bến Ninh Kiều biểu tượng của Cần Thơ được nhắc đến trong nhiều tác phẩm. Cần Thơ có bến Ninh Kiều, những hình ảnh gợi nhớ về dòng sông và nét đẹp thanh bình của miền Tây cũng được khắc họa rõ ràng. Cảnh vật nơi đây có sông nước mênh mông, những chợ nổi như Cái Răng, nơi mà cuộc sống của người dân diễn ra tấp nập và đầy màu sắc.